Bạn có biết Việt Nam nằm trong top 5 nước xả thải ra biển nhiều nhất thế giới. Trung bình một tiệm trà sữa thải ra 5 mét khối rác thải nhựa mỗi tháng. 16 quốc gia trên thế giới đã cấm sử dụng ống hút nhựa dùng một lần. Dự kiến tới năm 2026, Việt Nam sẽ cấm hoàn toàn ống hút nhựa. Ưu điểm của ống hút gạo. Ống hút gạo được sản xuất hoàn toàn tại Việt Nam, được làm từ những nguyên liệu dễ tìm kiếm là gạo, lúa mì, bột năng. Do đó, ống hút gạo hoàn toàn có thể ăn được và phân hủy 100%. Ống hút gạo bền tới 45 đến 90 phút trong nước lạnh và 15 phút trong nước nóng. Ống hút gạo chỉ sử dụng một lần, không mất công chùi rửa. Vậy thành phần của ống hút gạo cụ thể là gì? Ống hút gạo được sản xuất giống như mì nuôi, mì spaghetti, được làm từ gạo, bột mì, bột củ năng, củ sắn. Bột năng chính là bột để làm trân châu trong trà sữa. Ống hút gạo được nhuộm màu thiên nhiên từ rau củ như nghệ, cà rốt, củ dền, lá dứa, lá ngải. Bạn có thể mang một gói ống hút gạo trong túi xách và sử dụng bất cứ khi nào. Và bạn cũng có thể yêu cầu quán cà phê yêu thích sử dụng ống hút gạo để giảm thiểu rác thải nhựa. Ống hút gạo đang được bán tại The Home Shop, là cửa hàng phân phối các vật dụng thân thiện với môi trường. Giá dùng thử cho một gói ống hút gạo gồm 30 ống hút chỉ từ 20.000 đồng. Bạn sẽ sử dụng ống hút gạo thay vì ống hút nhựa chứ?